VOICE là viết tắt của Vietnamese Overseas Initiative for Conscience Empowerment. Sứ mệnh của VOICE là mục tiêu cải thiện tình hình nhân quyền Việt Nam thông qua thúc đẩy xã hội dân sự và pháp quyền trong nước. Với khẩu hiệu Our Voice, Our Future, chúng tôi mong muốn giúp người dân Việt Nam cất lên tiếng nói của chính mình vì một Việt Nam tương lai thật sự có dân chủ, pháp quyền và nhân bản. Tầm nhìn của VOICE vì một xã hội dân sự Việt Nam mạnh mẽ, độc lập và năng động, làm kim chỉ nam cho mọi hoạt động của chúng tôi. Năm 1997, luật sư Trình Hội thành lập văn phòng trợ giúp pháp lý miễn phí để vận động cho hàng nghìn tù nhân Việt Nam đang tị nạn tại Philippines với mong muốn kết thúc trang sử tù nhân Việt Nam nhiều đau thương. 10 năm sau, năm 2007, VOICE đăng ký thành một tổ chức chính thức tại California, Hoa Kỳ, hoạt động phi lợi nhuận. Hiện VOICE đã có mặt tại Philippines, Thái Lan và Việt Nam. Đồng thời, những tổ chức liên kết cùng chia sẻ tầm nhìn với VOICE ngày một nhiều hơn, như VOICE Úc, VOICE Canada, VOICE Na Uy, VOICE Anh. Cho tới năm 2009, VOICE hợp tác với nhiều tổ chức phi chính phủ và các cộng đồng khác đã giúp vận động cho khoảng 3.000 người Việt tị nạn vào định cư tại các nước Mỹ, Úc, Canada và Na Uy. Hiện nay, VOICE vẫn đang tiếp tục vận động cho các trường hợp người Việt tị nạn còn lại tại Đông Nam Á. Chúng tôi gây quỹ và trực tiếp tổ chức cứu trợ thiên tai và hỗ trợ các dự án phát triển cộng đồng. Năm 2013, đoàn thiện nguyện của VOICE từ trong và ngoài nước đã trực tiếp thực hiện cứu trợ và xây dựng lại 2 trường học tại 2 thành phố Ormoc và Coron sau cơn bão Haiyan ở Philippines. Năm 2016, VOICE trao trực tiếp hàng chục tấn gạo cho các gia đình ngư dân Hà Tĩnh bị thiệt hại do thảm họa môi trường biển do công ty thép Formosa gây ra. Cũng trong năm 2016, VOICE tổ chức gây quỹ cứu trợ cho bà con miền Trung bị thiệt hại do trận mưa lũ lịch sử vào tháng 10 cùng năm. Chúng tôi cũng triển khai xây nhà phao chống lũ với 9 nhà ở tỉnh Quảng Bình, 8 nhà ở Hà Tĩnh và 6 nhà ở Thừa Thiên Huế. Vận động thúc đẩy nhân quyền và pháp quyền tại Việt Nam cũng là một phần hoạt động quan trọng mà chúng tôi chưa bao giờ dừng lại. Trong số các chiến dịch vận động đó, VOICE thường xuyên theo sát các kỳ kiểm điểm định kỳ phổ quát. Ngoài ra, VOICE còn vận động tự do cho các tù nhân lương tâm tại Việt Nam. Đơn cử Mẹ vắng nhà là bộ phim tài liệu đầu tiên do VOICE sản xuất với mục đích đưa câu chuyện của nữ tù nhân lương tâm blogger Mẹ Nắm Nguyễn Ngọc Như Quỳnh để đại diện và vận động cho tự do của tất cả các tù nhân lương tâm tại Việt Nam. Bộ phim đã được trình chiếu tại 14 nước, được dịch ra 5 phụ đề ngôn ngữ khác nhau với hơn 50 suất chiếu. Trao cơ hội và đào tạo các nhà hoạt động Việt Nam luôn là ưu tiên hàng đầu của VOICE. Bắt đầu chính thức từ năm 2011, chúng tôi bắt đầu trao các học bổng xã hội dân sự cho những bạn trẻ trong nước có mong muốn đóng góp vào việc thúc đẩy một xã hội dân sự mạnh mẽ, độc lập và năng động tại Việt Nam. Mỗi năm, chúng tôi mở tuyển 2 đợt học bổng với thời hạn 6 tháng cho mỗi thực tập sinh. Học bổng xã hội dân sự VOICE tập trung vào 3 lĩnh vực: tự do biểu đạt, tiếp cận công lý, quyền về môi trường. Qua khóa học dài hạn trong 6 tháng tại khu vực Đông Nam Á, các bạn học viên có cơ hội được trang bị các kiến thức, kỹ năng cần thiết cho một người hoạt động xã hội. Ngoài ra, chúng tôi cũng cung cấp các cơ hội để học viên tham gia các hội nghị, khóa huấn luyện trong nhiều mảng tại khu vực Đông Nam Á, Đông Á và các cơ hội thực tập trong các cơ quan nhà nước, văn phòng dân biểu và các tổ chức NGO trong khu vực châu Á, Úc, Hoa Kỳ. Bởi vì xuất phát điểm của VOICE là giúp đỡ, tái định cư cho người Việt tị nạn, nên chúng tôi hiểu rõ Việt Nam sẽ không bao giờ thôi hết người tị nạn nếu Việt Nam không có sự thay đổi tích cực ngay từ bên trong. Vì vậy, VOICE luôn xác định trọng tâm những công việc tương lai của mình là hướng về Việt Nam, tạo ra sự thay đổi tích cực bằng cách giúp người Việt Nam trong nước cất lên tiếng nói của mình vì một Việt Nam tương lai của chúng ta thật sự có dân chủ, pháp quyền và nhân bản. VOICE cũng mong muốn xây dựng một mạng lưới các tổ chức xã hội dân sự để cùng nhau hợp tác, làm việc nhằm thúc đẩy dân chủ và nhân quyền tại Việt Nam cũng như trên toàn thế giới. Với khẩu hiệu Our Voice, Our Future, VOICE mong muốn sẽ ngày càng có nhiều tổ chức xã hội dân sự độc lập được thành lập tại Việt Nam để cùng chia sẻ chung một tầm nhìn tương lai, thúc đẩy phát triển xã hội dân sự Việt Nam độc lập, mạnh mẽ và năng động.